Xin chào mọi người đã đến với Mọt Game và mình là Chloe. Cũng đã lâu lắm rồi chúng ta không làm về game kinh dị 2D lấy bối cảnh ở Nhật Bản. Và các fan của Corpse Party đâu hết rồi? Vì video ngày hôm nay sẽ làm về cốt truyện Kimigasai Tatsukitsu Death Game hay Your Turn to Die Death Game by Majority. Và cũng vì game khá dài cho nên video ngày hôm nay sẽ làm về chương đầu tiên của trò chơi thôi nha. Và hãy cùng bắt đầu thôi nào. Trong Your Turn to Die Death Game by Majority, ta sẽ vào vai cô nữ sinh Sarah vô tình bị cuốn vào một trò chơi ma sói đầy chết chóc, nơi mạng sống mỗi người phụ thuộc vào biểu quyết của những người còn lại. Tất nhiên, tất cả chỉ là lớp vỏ bọc cho một thí nghiệm điên rồ, nơi mạng sống con người không đáng một xu. Vậy, chuyện gì đã xảy ra trong Chapter 1 của Your Turn to Die? Hãy cùng bọn tôi tìm hiểu trong video ngày hôm nay nha. Bắt đầu thôi nào. Câu chuyện bắt đầu khi nhân vật chính Sarah tỉnh dậy trong lớp học vào lúc tối muộn, nhận ra không còn ai trong trường. Sarah vội vã thu dọn cặp sách ra khỏi lớp và gặp được cậu bạn thân Joe ở cổng trường, nên cả hai cùng nhau ra về. Trên đường đi, Joe kể cho Sarah nghe về buổi hẹn hò hôm nay của mình và cũng thú nhận rằng vì lo cho Sarah sẽ bị tên bám đuôi quấy rối cô thời gian gần đây làm hại, nên mới chờ cô về cùng vào lúc tối muộn như thế này. Một bóng đen bí ẩn bỗng xuất hiện dưới ánh đèn đường, cắt ngang cuộc trò chuyện của Joe và Sarah. Cả hai sau đó vội kéo nhau chạy về nhà Sarah cách đó không xa. Sau khi vào nhà và xác định mình đã an toàn, hai người mới thở phào nhẹ nhõm. Tuy nhiên, Sarah nhanh chóng phát hiện mẹ mình đang nằm bất tỉnh trong nhà. Cô hoảng loạn chạy đi tìm bố và bị hàng loạt cánh tay màu đen túm lấy, kéo vào màn đêm sâu thẳm. Tỉnh lại, Sarah phát hiện mình đã ở trong một căn phòng xa lạ. Cô bị trói nằm trên một chiếc giường nhỏ, bên cạnh là Joe cũng rơi vào tình trạng tương tự. Một giọng nói vang lên thông báo cả hai chuẩn bị tiến vào vòng thử nghiệm đầu tiên. Luật chơi rất đơn giản, cả hai có 5 phút để tìm chiếc chìa khóa giải thoát cho nhau. Nếu không thể thoát sau 5 phút, chiếc giường cả hai đang nằm sẽ gập đôi lại và nghiền nát cơ thể họ. Joe nhanh chóng tìm thấy chìa khóa giải thoát cho anh và Sarah trước khi thời gian kết thúc. Cả hai chạy ra khỏi phòng muốn trốn thoát, nhưng rồi lại rơi xuống một hội trường lớn khác nằm bên dưới lòng đất và gặp gỡ một nhóm người lạ mặt. Hóa ra ngoài Joe và Sarah vẫn còn 9 người khác cũng bị cuốn vào trò chơi điên rồ này. Ta có cầu thủ bóng chày Kyutaro, ca sĩ nhạc punk Reiko, anh chàng nội trợ điển trai Kai, cô nữ sinh nhút nhát Kana, sinh viên đại học Nao và thầy giáo cũ của cô ấy là Mishima, cậu trai tóc xanh thích nhảy Việt Su, cậu bé thích ôm mèo bông mới học lớp 6 tên Gin, và cuối cùng là anh chàng cảnh sát Kechi. Tuy khác nhau về nghề nghiệp và tuổi tác, nhưng trên cổ mỗi người đều được đeo một chiếc vòng cổ điện tử đặc biệt. Có điều không ai biết công dụng của chúng là gì. Sau khi kết thúc màn giới thiệu, Kyutaro cho mọi người xem chiếc hộp của anh ta nhận được từ cuộc thử nghiệm đầu tiên. Nhưng khi mở ra, cả nhóm kinh hoàng phát hiện bên trong là đầu của một con búp bê làm y như thật. Kèm theo đó là một tờ ghi chú yêu cầu họ tìm đủ những phần còn lại của con búp bê được giấu trong những căn phòng ở đây. Vì một lý do nào đó, anh chàng Su chủ động ngỏ ý muốn bắt cặp tìm kiếm với Sarah, trong khi Joe lập đội với cảnh sát Kechi. Rất nhanh sau đó, Su và Sarah gặp lại nhóm của Joe trong một căn phòng màu xanh kỳ lạ. Nơi này đặt 9 cái ghế, có 4 ghế trống và 5 ghế có hình nhân to bằng người thật ngồi. Cảm thấy sự quái dị của căn phòng, Su và Sarah định rời đi, nhưng cánh cửa phòng đột nhiên đóng lại chia cắt hai người. Giờ đây trong phòng chỉ còn 5 người là Sarah, Keiji, Kyutaro, Kai và Joe. Bức ảnh được treo trên tường bỗng phát ra tiếng nói. Nó giới thiệu mình tên là Meister, người quản lý căn phòng, và mời cả năm tham gia một trò chơi để rời khỏi đây. Trò chơi đầu tiên, cò quay Nga. Đầu tiên, căn phòng yêu cầu 5 người chọn ra một người làm kẻ thách thức và 4 người còn lại làm mục tiêu. Sau khi bỏ phiếu biểu quyết, Sarah được chọn làm kẻ thách thức. Lúc này, Meister mới bắt đầu phổ biến luật chơi. Kẻ thách thức sẽ có 6 viên đạn giả, 3 viên đạn thật và một cây súng cò quay. Người giữ vai trò thách thức có quyền nạp đạn theo bất kỳ quy tắc nào mình muốn, sau đó dùng súng bắn vào chính mục tiêu trong phòng. Mỗi mục tiêu chỉ được bắn một lần. Trò chơi sẽ kết thúc khi đạn trong súng được bắn hết. Điều này đồng nghĩa với việc mạng sống của 4 mục tiêu phụ thuộc vào kẻ thách thức, và nếu chuyện không may xảy ra, sẽ có 3 người phải mất mạng trong trò chơi này. Sarah bình tĩnh, lắp đạn theo quy tắc 2 giả 1 thật và bắn thử 2 phát đầu tiên vào hình nhân để xác định viên đạn tiếp theo là thật hay giả. Nhờ vậy, cả nhóm đã may mắn sống sót mà không có thương vong về người. Meister khen ngợi Sarah và trao cho họ cánh tay của con búp bê làm phần thưởng. Trong lúc đó, Sarah vô tình nhận ra Kai có thể chính là kẻ bám đuôi cô dạo gần đây. Nhưng vì không rõ mục đích thực sự của Kai là gì, nên cô tạm thời giữ bí mật về chuyện này.
Cả nhóm sau đó sẽ tìm được một cánh tay khác từ máy bán nước, chân trái ở trò phóng phi tiêu và chân phải được giấu tại quầy bar. Sau khi ghép tất cả những bộ phận của con búp bê vào phần thân được Keiji tìm thấy tại căn phòng màu hồng, một làn khói trắng xuất hiện che khuất tầm nhìn của nhóm bạn. Sau khi làn khói tan đi, con búp bê bỗng đứng dậy, nói chuyện như người thật, bằng chất giọng nhí nhảnh. Nó giới thiệu mình tên là Miley, người sẽ hướng dẫn bọn họ bước vào bữa tiệc đẫm máu tiếp theo. Trò chơi chính, ma sói. Nạn nhân đầu tiên, Mishima. Đầu tiên, Miley giải thích rằng trong trò chơi này mọi người sẽ bỏ phiếu bầu chọn một người bất kỳ và người có nhiều phiếu bầu nhất sẽ phải ra đi một cách đau đớn. Thế mọi người có vẻ không tin. Miley phát cho mỗi người một chiếc máy tính bảng và yêu cầu họ hãy bầu chọn một người bất kỳ. Hầu hết mọi người đều bỏ phiếu trắng. Nhưng khi tổng kết phiếu, thầy giáo Mishima lại là người nhận được nhiều phiếu bầu nhất, 3 phiếu. Hình phạt lập tức được tiến hành. Chiếc vòng cổ trên cổ của Mishima bắt đầu nóng lên. Mùi thịt cháy khét tỏa ra khắp phòng. Trong khi Mishima hét lên đầy đau đớn và mọi người dần trở nên hoảng loạn, cô búp bê Miley nói vài câu chế giễu rồi bị cài đập bằng chảo nên phải bỏ đi. Vài phút sau, Mishima đã không còn động đậy nữa. Nào, cô học sinh yêu quý của ông ngỡ ngàng ngồi sụp xuống cạnh cơ thể của thầy mình. Vì quá sốc, cô trấn an rằng thầy mình vẫn còn sống và cố nâng ông dậy. Tuy nhiên, đầu của Mishima rơi xuống đất, chứng tỏ không còn cơ hội nào để cứu ông ta. Mọi người trở nên hoảng loạn và đổ lỗi cho nhau về sự ra đi của Mishima. Lúc này ai cũng rõ họ có quyền giết bất cứ người nào mình chướng mắt chỉ với một tấm phiếu bầu. Nhưng đồng thời, tính mạng của họ cũng đang nằm trong tay kẻ khác. Không ai có thể chắc chắn mình sẽ an toàn rời khỏi nơi này. Sau sự cố đó, cả nhóm quyết định tách nhau ra để bình tĩnh lại. Sarah đi vào phòng ăn và bắt gặp Kai cũng đang ở đó. Cô định chất vấn Kai, nhưng đèn trong phòng bỗng vụt tắt. Trong lúc mò mẫm, cô vô tình nhặt được một tấm thẻ với nội dung: đây là chìa khóa thoát khỏi nơi đây. Phải mang theo tấm thẻ mọi lúc và không được để ai biết đến sự tồn tại của nó, nếu không sẽ phải đón nhận cái chết. Đèn phòng sáng trở lại, Sarah vội vàng giấu tấm thẻ đi trước khi Kai đến bên cạnh cô. Chờ khi không còn ai nữa, cô mới lấy tấm thẻ ra kiểm tra và nhìn thấy dòng chữ Keymaster trên đó. Sarah sau đó bắt gặp Sư đang nói chuyện với Kyutaro và bị Sư kéo đến một căn phòng bí mật mà anh ta vừa tìm được. Trong căn phòng có đặt một chiếc laptop màu đen nhưng bị khóa bằng mật khẩu. Sư nói rằng bên trong laptop có lẽ sẽ có thêm thông tin gì đó nên cậu ta ở lại tìm cách mở khóa, trong khi Sarah ra ngoài tìm mọi người. Cô đến quầy bar và gặp Joe đang ngồi ở đấy. Sau một lúc trò chuyện, Joe bày tỏ rằng anh nghi ngờ trong nhóm họ có một người là gián điệp của bọn chủ mưu, và đó rất có thể là Keiji, vì trông anh ta không giống một cảnh sát cho lắm. Kết thúc cuộc trò chuyện, Sarah tỏ ra hiểu ý Joe và hứa sẽ để mắt đến Keiji rồi bỏ đi. Trong lúc đi kiểm tra những căn phòng khác, Sarah nhặt được một tấm giấy nốt ghi tên 4 người và một con số phần trăm. Trong số đó, Mishima, người vừa qua đời, có tỷ lệ thấp nhất và người cao nhất là một cái tên lạ. Sarah tiếp tục mò mẫm và tìm thấy một chàng trai lạ mặt trông như một tên tội phạm bị nhốt trong tủ đồ. Thấy anh ta đã bất tỉnh, trên cổ cũng đeo vòng cổ như mình, cô vội vàng chạy đi tìm Joe nhờ giúp đỡ. Cả hai sau đó khiêng cậu trai này đến căn phòng màu hồng cho Keiji xem. Nhưng thông báo mời mọi người rời khỏi căn phòng để dọn dẹp thi thể Mishima bỗng vang lên, khói trắng phun ra. Nâu vội vàng bỏ đầu thầy Mishima của mình vào chiếc hộp rồi chạy đi. Cậu bé Gin vì lo lắng nên cũng chạy theo. Nhưng ra Nâu vẫn chưa thoát khỏi cú sốc và có thể làm điều dại dột. Cả nhóm lập tức chia ra tìm cô và Gin. Sarah và Keiji tìm thấy Gin bị nhốt trong một chiếc lồng chim và cứu cậu nhóc ra ngoài. Trên đường đến căn phòng bí mật để gọi Sư về tập trung với mọi người, Sarah cố hỏi dò về nghề nghiệp thực sự của Keiji, nhưng anh ta lại ậm không nói. Tại căn phòng bí mật, Sư đã bất tỉnh từ lúc nào, chiếc laptop màu đen cũng bị đánh cắp. Sarah vô tình tìm thấy tấm thẻ bí ẩn trên sàn, nhưng vai trò của tấm thẻ lại là vật tế chứ không phải là Keymaster như cô. Khi Sư tỉnh dậy và hỏi Sarah đang nhìn gì, cô nói dối rồi vội giấu tấm thẻ đi và cùng mọi người xuống tập hợp ở quán bar. Khi cả nhóm đến quán bar thì người đàn ông bí ẩn cũng vừa tỉnh. Gã tự giới thiệu mình tên là Ganbi và từ chối tham gia vào nhóm 10 người, rồi bỏ đi. Các bọn thấy thế thì quyết định mặc kệ gã ta rồi tiếp tục đi tìm Nao. Cả nhóm sau đó sẽ tìm thấy Nao trong trạng thái vô cùng kích động ở phòng bếp. Sau khi trấn an cô, họ tìm thấy chiếc hộp chứa đầu Mishima, nhưng bên trong lại chẳng có gì cả. Lúc này, mọi người ngoài mặt hợp tác tìm cách ra ngoài, nhưng đã dần nảy sinh nghi ngờ và xích mích với nhau. Trong lúc tách khỏi mọi người để tìm kiếm cách rời khỏi nơi này, Sarah bỗng bị ai đó đẩy từ phía sau rồi rơi vào hôn mê. Trò chơi chính bắt đầu. Ma sói, nạn nhân thứ 2 và 3, Joe và
Khi tỉnh dậy, Sarah nhận ra mình đang ở trong một căn phòng tối đen như mực. Trước mặt cô là một bàn đầy đồ ăn và màn hình TV đang phát hình ảnh con búp bê Miley. Hóa ra đây là video đã thu sẵn từ trước. Miley trong video nở nụ cười và bắt đầu giải thích quy tắc thật sự của trò chơi chính, cũng như công dụng của tất cả những thẻ bài. Trò chơi được chia thành 2 vòng bỏ phiếu. Trong vòng đầu tiên, mọi người sẽ bỏ phiếu chọn ra 5 người mà họ nghi ngờ. Trong vòng thứ hai, mọi người sẽ bầu cho 5 người được chọn để chọn ra kẻ phải hy sinh trong trò chơi này. Người chơi có quyền tự bỏ phiếu cho bản thân, nhưng không được oán tù tì để xác định người được chọn. Ngoài ra, nếu chỉ có một người được chọn trong vòng đầu tiên thì người đó sẽ chết và không có vòng 2. Thêm vào đó, mỗi người tham gia trò chơi đều nhận được một tấm thẻ vai trò, bao gồm một Keymaster, một hiền nhân, một vật tế và còn lại là dân thường. Vật tế được phép bỏ 2 phiếu. Nếu vật tế nhận được nhiều phiếu bầu nhất thì vật tế sống, còn tất cả mọi người chết. Ngoài ra, vật tế có quyền chọn một người sống sót cùng mình. Dân thường không có bất kỳ chức năng nào. Nếu dân thường chết thì vật tế sẽ chết. Tiếp theo là Keymaster. Nếu Keymaster chết thì tất cả mọi người đều phải chết. Cuối cùng là hiền nhân. Hiền nhân có khả năng tiên tri ra Keymaster, nhưng không được phép nói dối về kết quả tiên tri. Nếu hiền nhân chết thì vật tế cũng sẽ chết. Điều này đồng nghĩa với việc dù kết thúc thế nào đi chăng nữa thì vẫn có ít nhất 2 người phải chết trong trò chơi này. Sau khi kết thúc phần giải thích, tất cả mọi người đều tiến vào phòng chơi chính, nơi Miley đã chờ sẵn. Cô ta vui vẻ thông báo rằng họ sẽ có 70 phút cho vòng đầu tiên và 20 phút để bỏ phiếu cho vòng thứ hai. Cuộc bỏ phiếu sẽ tiến hành khi thời gian kết thúc. Nhóm người lập tức tranh luận để bản thân không phải trở thành kẻ hy sinh. Sư là người đầu tiên lên tiếng. Cậu ta thú nhận mình là Keymaster để được sống. Nhưng mà chúng ta đều biết Keymaster thật ra là Sarah. Sau một hồi tranh luận, Kyutaro đề nghị rằng họ nên có sự ưu tiên chọn 3 người chán sống và yếu ớt nhất trong nhóm là Nao, Kana và Gin. Nao tỏ ra chấp nhận số phận vì cô ấy chẳng còn gì luyến tiếc sau sự ra đi của thầy mình nữa. Cậu bé Gin mắc chứng tự kỷ nên gặp khó khăn trong việc chứng tỏ mình. Còn Kana, trong trò chơi đầu tiên trước khi đến đây, Kana đã chứng kiến chị gái hy sinh vì mình nên cũng chẳng còn thiết tha được sống. Nhưng Gin sau đó đã đưa ra một tờ giấy bị rách được cậu bé dán lại. Nó giống với tờ giấy tỷ lệ mà Sarah đã gặp lúc trước, nhưng với 4 cái tên khác và có nghề nghiệp đi kèm bên cạnh. Nhờ đó, cả đám phát hiện ra tên thật của Gunby là Alice. Gã là anh trai ruột của cô nàng ca sĩ punk Reiko và từng đi tù vì tội sát hại một người. Cuộc tranh cãi tiếp tục và một sự thật khác lại được hé lộ. Hóa ra người đã đánh Sư bất tỉnh chính là Nao, và người ép cô làm điều đó là anh chàng điển trai Kai với mục đích lấy cắp chiếc laptop trong tay Sư. Sư sau đó cũng tiết lộ rằng cậu ta đã mở khóa được chiếc laptop, mật khẩu là họ của Sarah. Bên trong laptop có 4 email được Kai gửi cho một người nào đó. Nội dung của email đầu tiên là chuẩn bị cho trò chơi. 2 email tiếp theo là tình cảm của Kai dành cho Sarah và mong muốn sẽ hiến thân, thậm chí là sát hại những kẻ có ý định làm hại Sarah. Riêng email cuối cùng, Sư nói rằng nội dung bên trong bày tỏ Sarah rất mong đợi trò chơi lần này, nhằm đẩy Sarah và bạn thân Joe của cô vào diện tình nghi. Nhưng trái với suy nghĩ của Sư, phần lớn mọi người đều bảo vệ Sarah vì những gì cô đã làm cho họ. Điều đó làm Sư tức giận. Cậu ta bắt đầu mất bình tĩnh và tranh cãi với Sarah. Joe lên tiếng định bảo vệ Sarah, nhưng Miley lập tức chen vào và thông báo thời gian đã hết. Kết quả 5 người bị chọn là Sarah, Joe, Kenna, Sư và Kai. Khi vòng 2 bắt đầu, mọi người tiếp tục tranh luận vai trò để tìm ra kẻ phải hy sinh trong 5 người trên. Joe tiết lộ anh ta là hiền nhân mà nói luôn Keymaster là Sarah chứ không phải là Sư. Nhưng lúc này Kenna đột nhiên lên tiếng thừa nhận mình mới là hiền nhân và Keymaster thực ra là Sư. Kai cũng lên tiếng nói mình là hiền nhân và Keymaster là Sarah, khiến tất cả mọi người đều hoang mang không biết ai đang nói thật. Sau một hồi suy luận, Sarah nhận ra Kai là hiền nhân thật ngoài ý muốn. Kai thừa nhận rằng mình là tay sai của tổ chức đã tạo ra trò chơi này, đồng thời tiết lộ Joe rất có thể là vật tế, nên họ tuyệt đối không nên bỏ phiếu cho Joe. Đồng thời, anh ta hứa sẽ tiết lộ tất cả mọi chuyện nếu sống sót. Tuy nhiên, trò chơi kết thúc với kết quả Kai nhận được nhiều phiếu bầu nhất. Miley sau đó xuất hiện và tiết lộ vai trò. Kai là hiền nhân, Sarah là Keymaster và Joe là vật tế. Vậy nên cuối cùng 2 người phải hy sinh đó là Kai và Joe. Đến đây hẳn có bạn sẽ thắc mắc, vậy thì tại sao Sarah lại nhận được tấm thẻ vật tế cạnh Sư? Thì nhận được không có nghĩa là thẻ đó của Sư, và lý do thì sau này chúng ta sẽ rõ. Không muốn Joe phải chết, Sarah lập tức cầu xin Miley và được trao cho một nút bấm cứu sống Joe. Nhưng dù cô ta có bấm nhanh như thế nào đi chăng nữa thì cũng chỉ kéo dài nỗi đau của Joe. Bạn thân của cô vẫn không thể sống. Kai sau đó đã tự chấm dứt cuộc đời trước khi Miley kết liễu anh ta. Trước khi nhắm mắt, Kai tuyên bố rằng đây là sự kháng cự cuối cùng của anh ta dành cho tổ chức đã tạo ra trò chơi.
Điều này chứng tỏ Kai rất có thể đã phản bội tổ chức vì Sarah. Cuối cùng anh ta nhắn gửi hy vọng của mình với Sarah, rồi ngừng thở. Trò chơi ma sói chết chóc kết thúc. 11 người, giờ chỉ còn lại 9 người. Tuy nhiên trò chơi của nhóm bạn chỉ mới bắt đầu. Vì trong cuộc trò chuyện riêng giữa Alice và Keiji, Alice tiết lộ rằng mình vào tù vì sát hại một người bạn. Người đó tên là Su Hiyori. Và đó là kết thúc của chương đầu tiên của Your Turn to Die. Nếu thích video này thì các bạn hãy like, share để mà có động lực làm chương tiếp theo nha. Bây giờ thì video cũng đã dài rồi. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong những video sau. Và mọi người thấy chương đầu tiên của Your Turn to Die, Dead Game by Maturity như thế nào? Có trong sáng như Corpse Party hay không? Và chúng ta sẽ đến với chương 2 của trò chơi trong video tuần sau nha.